Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 143, sau khi Thạch Hạo cùng với Thanh Y bị sức nóng của hỏa diễm thiêu rụi quần áo, cả hai mặc kệ tất cả vẫn quyết định thu phục ngọn lửa này. Giữa không trung, hỏa diễm không ngừng thiêu đốt Thanh Y, làm nàng cảm thấy cực kỳ đau đớn, sắc mặt theo đó cũng dần trở nên khó coi. Mặc dù vậy, Thanh Y vẫn cố gắng kết ấn, chú ngữ không ngừng vang ra, tạo thành cầu nối giúp nàng cùng ngọn hỏa diễm kia trao đổi. Ở phía dưới, Thạch Hạo nhìn Thanh Y như vậy, anh ấy cũng nhanh chóng phun ra tinh hoa bẩm sinh của mình, hóa thành một dải lụa màu vàng tiến vào trong thân thể trắng mịn của nàng, trợ giúp nàng bổ sung chân nguyên để chống lại sự nóng bỏng của ngọn hỏa diễm kia. Cũng nhờ vậy, sau một đoạn thời gian dài, ngọn hỏa diễm kia cũng từ từ hạ xuống. Tiếp theo, nó liền tới gần Thanh Y và xoay quanh cơ thể của nàng. Lúc này, sức nóng của hỏa diễm đã giảm bớt, sắc mặt của Thanh Y cũng dễ chịu hơn rất nhiều, dáng vẻ xinh đẹp kiêu sa lại trở về. Thế nhưng, ngay khi ngọn lửa có dấu hiệu hàng phục thì đột nhiên có một bóng mờ hiện lên, thứ này khiến ngọn lửa phát ra ánh hào quang sáng chói. Ngay lập tức, nó liền thiêu đốt cơ thể Thanh Y, khiến nàng chịu phải đau đớn tột cùng. Giờ khắc này, nàng phải bộc phát toàn bộ thực lực để chống chịu lại sức nóng tới từ hỏa diễm. Thế nhưng sau một hồi, dưới những đau đớn kinh khủng kia, nàng muốn gắng gượng nhưng cũng không chịu nổi nữa rồi. Nhìn cảnh tượng này, Thạch Hạo sợ hãi. Anh ấy hiểu ngọn lửa xanh đang bao phủ thân thể của Thanh Y mạnh đến nỗi có thể khiến thần hóa thành tro. Không chút chần chừ, Thạch Hạo liền dùng thần niệm để hấp dẫn ngọn lửa về phía mình, giúp Thanh Y tránh khỏi nguy hiểm. Cũng vì vậy, ngay khi ngọn lửa hướng về Thạch Hạo, nó liền công kích, khiến anh ấy phải nhanh chóng chống đỡ. Lúc này, để có sức kháng cự, Thạch Hạo nhanh chóng vận toàn lực trong cơ thể. Sau lưng, hai cánh rất nhanh đã xuất hiện. Mang theo ánh mắt lạnh lẽo, thân thể phóng lên không trung, trên giáp cùng một tòa động thiên khổng lồ đã liền bao phủ lấy cơ thể anh ấy. Sau đó, mặc kệ nguy hiểm đến tính mạng, Thạch Hạo phóng về phía trước, dùng tay ôm lấy vòng eo mảnh khảnh của Thanh Y đang từ từ rơi vào hôn mê. Trước khi hoàn toàn mất đi ý thức, Thanh Y nằm trong lòng Thạch Hạo thều thào nói: "Ngươi đi nhanh đi, đừng lo cho ta." Lúc này, nhìn Thanh Y đang chìm trong mê man, Thạch Hạo lạnh lùng. Ngay lập tức, anh ấy liền lấy giáp trụ của mình mặc cho nàng. Làm xong, Thạch Hạo liền dùng tay điểm lên mi tâm của nàng, truyền sinh mệnh lực cho nữ nhân kia, cố gắng giúp nàng tỉnh táo trở lại. Và cũng nhờ có sự trợ giúp đó, Thanh Y từ trong hôn mê cũng dần có dấu hiệu tỉnh lại, từng ngón tay cũng bắt đầu cử động. Thế nhưng, ngọn lửa kia rất mạnh, khi Thạch Hạo cố gắng bảo vệ Thanh Y, anh ấy đã phải hứng chịu liên tiếp những công kích của hỏa diễm. Chỉ trong phút chốc, sức tấn công mạnh mẽ kia đã khiến Thạch Hạo không chịu nổi, trên miệng những vệt máu cũng liền hiện ra. Khi tỉnh lại, thấy Thạch Hạo chịu phải những đau đớn, Thanh Y đã liền đến bên người anh ấy. Sau đó, bàn tay cả hai đồng thời huyễn hóa. Giữa không trung, một luồng khí tức mạnh mẽ bao phát, một con chân long vàng rực cũng liền xuất hiện phía sau lưng của hai người. Mang theo sự quyết tâm, ánh mắt tràn đầy sát ý, Thanh Y cùng Thạch Hạo liền hướng về ngọn hỏa diễm kia, cùng nó giao chiến. Trong tay hai người, bảo thuật đồng thời thi triển, giữa không trung, một con chân long cùng chu tước xuất hiện, cất tiếng gầm vang vọng khắp nơi này. Sau đó, như tia chớp, nó liền cùng nhau hướng về ngọn hỏa diễm kia và công kích. Trong khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ rung trời bạo phát. Ngay lập tức, nó liền khiến nơi đây rung chuyển, những cột sáng dưới mặt đất phóng thẳng lên trời cao, tạo nên dị tượng kinh người. Sau đó, khi phế tích yên tĩnh lại, thân ảnh của cả hai lạnh lùng xuất hiện giữa không trung, từng tia điện cũng bao quanh cơ thể của hai người. Lúc này, chỉ thấy ở phía trước, cỗ hỏa diễm kia đột nhiên bay vờn quanh Thanh Y, sau đó từ từ dịu đi và hòa vào dấu ấn trong mi tâm của nàng. Cảm nhận được vầng sáng kia dịu đi, Thạch Hạo nhìn Thanh Y mỉm cười. Anh ấy hiểu cô gái kia đã thành công rồi. Sau đó, dưới ánh trăng sáng của màn đêm, Thạch Hạo ngồi trên một gốc cây chờ Thanh Y đi thay y phục của mình. Khi nàng trở về, Thạch Hạo nhìn thấy nàng thì mừng rỡ. Thấy vậy, nữ nhân kia cũng tiến tới và ngồi bên cạnh Thạch Hạo cùng nam nhân kia tâm sự. Tuy nhiên, cũng trong lúc hai người trò chuyện thì ở một nơi khác, bên trong một cái hang động đột nhiên xuất hiện một thân ảnh sống dậy. Sau đó, thân ảnh kia từ từ bước về phía trước và đi ra bên ngoài. Cứ thế, hắn ta tĩnh lặng nhìn ngắm và cảm nhận sự lạnh lẽo ở nơi đây. Còn Thạch Hạo và Nguyệt Thiền, hai người vẫn đang trò chuyện rất vui vẻ, mặc cho thời gian trôi qua. Đến khi bình minh ló dạng, cả hai liền hướng ánh mắt về phía xa. Nhìn mặt trời đang nhô cao khỏi mặt nước, hai người thở dài, bất chợt quay sang nhìn đối phương, một loại cảm giác kỳ lạ bất chợt xuất hiện trong tâm trí. Đến đây thì hết tập 144 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.